Phải nhanh thế nhỉ? Lúc rồi mà vui rồi. Ăn bánh mì nữa không? Đi rồi. Về xong rồi đổi tiền lẻ chứ nhau. Sang đây để lâu chưa? Chị mới bẻ một tí. Rồi lên đi muộn một tí. Sao đấy? Em lên trên kia bẻ nhá. Trên kia xong tí nữa xuống đây bẻ. Cái ngon nó to mà. Mà còn ăn được. Tôi cho thằng cò tự đi bán á. Cái nào ăn được mà còn này. Phải nhanh thế nhỉ? Lúc rồi mà vui rồi. Nhanh con Tờ tích trên kia luôn chứ.
ăn đánh gì cái đó cái lều nho nhỏ thận nhá chị đổ ăn bánh mì này em ăn bánh mì có ăn nữa không ăn bánh mì nữa không ong ấy không biết tổ nó ở đâu ong vàng vàng ấy nó hay ở ngô ấy. Man nhưng mà có ong thì trên này chắc là ong không có nhiều nó ở phần dưới ấy. Nó có cây nhiều ấy là nó có cây có Rồi nó lạnh rồi. thế này được phết nhỉ bán được nhiều tiền không mua cả nước cho cô à bán được nhiều tiền không đây này lắm không nè mà nó có gì tiền xài vô nó cái tới chừng nó chừng một phát nữa bây giờ cái này còn có lên rồi
để nước ngọt của cò về cho cò uống trước mẹ uống trước Kiến. để bác mát quá hay chị ơi không ai Lũ có ông bay về đây lũ đấy Ông bay đây con. đốt người lắm Ông là kiến. ong ấy đốt người ấy Nhá. để thế sợ lắm đạm ngồi tìm chỗ nó mát thôi Cái tiểu nữa ở đây nhá. Mình dưới thì thế được bao à? Mình dưới thì thế mà một cái từ nhà cái gì có tiền thằng rồi cái thứ mưa tụt to nó số chín hết rồi hai cái nên để về mấy là rơi xuống đây cái mũ này quạt cho rơi xuống nặng lắm. Ôi dồi ôi, cái gì nè. Ở trong lưng quá. Ê, giờ này không? Em mua giấy hả? Cái này là chị Hơ, cái này chị Hơ. Ai là chị Hơ em? Ây dồi. Alo.
đi rồi. Ai uống nữa? Cô à? Thăm đâu nhở? làm thuê vào không đủ tiền Đi làm được mấy ngày không người ta thắng. Không đủ. Tôi có tiền nhưng mà làm viện nữa. Không mình đi vào nghỉ mát mát rồi tháng 6. Ai? Hôm nay bà không chịu lên đâu, chị em mãi ở bên lên đây. Mai đi làm á? Làm sao cho bà đi làm. lâu nữa mà hai vợ chồng nhé chỉ những nước chỉ to Anh ấy chỉ lấy đầu. Lấy cái đây không? nó của tao cũng làm mà không Như này à? Có đứa to à? Bên ông của là bên ông phải nuôi như thế nào? À đúng. Anh ấy mà. Ok, mày. Không hay được quả nào? Rồi mà, trên đây. Không mưa đâu mà con, thì phải họ trộn thôi chứ không mưa. Không đảm bảo không mưa. Ai trộm của mình ở tận trên này đúng không? Không mưa đâu em ạ. Giờ sương luôn. Thì bày vứt ở dưới kia. Hai chị em chia nhau nhé. Về xong rồi đổi tiền lẻ chia nhau, còn các chị về chia nhau của em rồi nhé. Cô có tiền lẻ 3 người, nhưng mà nếu đủ em đấy các chị em. Em cảm ơn các chị nhá. bây giờ để trong nào nữa cô hỏi ẩm được Chị mừng vui nó còn ôm một quả nữa. Đi ăn nhiều càng ngon này, nó tốt cho sức khỏe.
ông ngố đi tao qua